Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với series về diễn họa kiến trúc dành cho những bạn mới bắt đầu và cả những bạn đã có kinh nghiệm cũng có thể xem được. Mình là Nguyên và hiện tại mình đang là trainer tại Fabiso Academy. Như đã hứa trong video trước thì video lần này chúng ta sẽ cùng trao đổi về một chủ đề mà cũng có khá nhiều bạn quan tâm. Đó là làm thế nào để trở thành một 3D artist bên mảng diễn họa kiến trúc. Đây cũng là câu hỏi mà mình khá là phân vân khi mà mình mới bắt đầu. Và dựa trên những gì mà mình đã trải qua thì mình thấy rằng có rất là nhiều yếu tố mà các bạn sẽ cần phải trau dồi. Và hôm nay mình sẽ phân tích những yếu tố đó dựa trên 3 khía cạnh. Đó là kiến thức, kỹ năng và thái độ. Đầu tiên là về kiến thức. Thì để nói về vấn đề là chúng ta cần phải học gì thì trước tiên các bạn cần phải hiểu quy trình để render ra một bức ảnh là như thế nào. Thì bây giờ mình sẽ lấy một cái bức hình phòng ngủ như thế này để làm ví dụ minh họa ha. Thì để làm nên một bức hình phòng ngủ như vậy thì đầu tiên các bạn sẽ cần modeling nên những cái không gian cơ bản như là trần, tường, sàn. Sau đó thì chúng ta sẽ bắt đầu thêm chi tiết vào trong không gian đó bằng cách là đưa những cái đồ nội thất này, đồ decor hay là cây cảnh vào trong không gian này. Sau khi đã có đầy đủ những cái chi tiết đường nét thì các bạn sẽ bắt đầu setup ánh sáng và camera. Và cuối cùng thì các bạn sẽ bắt đầu add thêm những cái vật liệu, tức là đưa màu sắc vào trong khung cảnh đó. Thì để xem cái video full 4 bước về cái quy trình render bức ảnh này thì các bạn có thể xem ở link bên dưới ha. Và như vậy các bạn có thể thấy thì kiến thức đầu tiên mình sẽ cần đó là biết cách sử dụng về phần mềm 3ds Max và phần mềm render V-Ray hoặc là Corona. Tuy nhiên nếu chỉ biết về cách sử dụng phần mềm thôi sẽ là chưa đủ để có thể render ra được những cái bức ảnh đẹp. Do đó mình sẽ cần những cái kiến thức nền khác. Đầu tiên đó là kiến thức về thiết kế và trang trí nội thất. Thì như các bạn thấy là ở bước đầu tiên, sau khi là mình đã model được không gian tường trần sàn thì mình sẽ bắt đầu đưa những cái đồ furniture vào. Ở giai đoạn này thì diễn họa viên sẽ đóng vai trò như là một stylist để chọn những cái đồ decor, đồ nội thất và làm cho cái không gian của mình có một cái đường nét, một style chung và thể hiện ra được cá tính của không gian đó. Sau đó khi mà mình đã có được những cái đường nét rồi thì mình sẽ bắt đầu setup camera. Thì tại bước này chúng ta lại tiếp tục cần kiến thức về nhiếp ảnh. Ví dụ như là ở bước đầu tiên thì các bạn đã đưa những cái đồ nội thất, những cái trend đồ nội thất rất là nổi tiếng vào và có những cái đường nét rất là đặc sắc. Thì ở đây thì các bạn, vai trò của chúng ta sẽ như là một nhiếp ảnh gia, phải đặt được những cái góc chụp làm sao cho thể hiện được những cái đường nét đó, làm cho chủ thể của mình nổi bật. Thì về nhiếp ảnh chúng ta sẽ có những cái rule, những cái quy tắc về composition để mà các bạn có thể làm nổi bật được chủ thể của mình và thu hút được người xem. Và sau khi đã setup được một góc chụp ưng ý thì bây giờ các bạn sẽ bắt đầu đưa ánh sáng vào trong khung cảnh. Thì ánh sáng đóng một cái vai trò rất là quan trọng trong bức hình của mình. Nó không chỉ thể hiện về không khí, cảm xúc của bức hình mà nó còn giúp thể hiện những cái đường nét, hình khối của chủ thể. Ví dụ như các bạn thấy là bức ảnh này, nhờ cái ánh sáng lúc hoàng hôn thì nó sẽ mang lại cho người xem một cảm giác rất là ấm áp, yên bình. Nhưng với bức ảnh trung tâm thương mại như vậy thì những cái ánh sáng màu xanh và những cái ánh sáng vàng từ trong tòa nhà hắt ra sẽ mang lại cho chúng ta một cái cảm giác sang trọng, đẳng cấp. Chính vì vậy là khi tụi mình setup ánh sáng cho các dự án thì đây là một cái bước mà gần như là đầu tiên và quan trọng mà tụi mình sẽ phải lưu ý để thể hiện được cái tông mood mà bức ảnh muốn truyền tải. Và sau khi đã đem được ánh sáng vào trong bức hình của mình rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu đến bước cuối cùng, đó là setup về vật liệu, hay còn gọi là nó sẽ là đưa những cái màu sắc vào trong khung cảnh của chúng ta. Thì lúc này khung cảnh của mình sẽ không chỉ là hai màu trắng đen nữa mà nó sẽ có rất là nhiều màu từ những cái vật liệu của mình. Chính vì vậy ở đây thì chúng ta sẽ phải nắm được một cái lý thuyết về cách phối màu để những cái màu sắc trong không gian của mình không bị tranh chấp với nhau mà nó phải hài hòa và thể hiện được cái tổng thể mà mình muốn thể hiện cho bức hình. Ngoài ra đối với những cái view ngoại thất hay là những view tổng thể đối với những dự án bất động sản lớn thì mình cần phải trồng cây cối hoặc là trồng những cái nhà cửa. Do đó là chúng ta cũng sẽ phải biết một số kiến thức về thiết kế cảnh quan hoặc là kiến thức về quy hoạch đô thị chẳng hạn, để mà mình có thể trồng cây cối hoặc là nhà cửa một cách hợp lý và thẩm mỹ nhất. Thì cũng giống như bất kỳ công việc nào thì khi mà các bạn đi làm thì chúng ta sẽ có rất là nhiều kỹ năng cứng cũng là như là kỹ năng mềm mà các bạn cần phải rèn luyện. Đó là về tư duy thẩm mỹ. Thứ hai là teamwork. Đầu tiên là tư duy thẩm mỹ.
thì thẩm mỹ sẽ là một cái yếu tố rất là quan trọng trong ngành của mình, bởi vì những cái sản phẩm render mà các bạn làm ra thì khách hàng sẽ có yêu cầu rất là cao về mức độ thẩm mỹ cũng như là chi tiết. Các bạn sẽ cần phải biết phân biệt thế nào là đẹp, thế nào là xấu, để khi mà mình chọn những cái hình tham khảo mình có thể chọn đúng, cũng như là trong quá trình làm mình sẽ biết được là mình nên điều chỉnh như thế nào để hình ảnh render của mình được tốt hơn. Ngoài ra thì các bạn sẽ thấy là thẩm mỹ nó là một cái yếu tố không phải là nếu mà chỉ nắm về các thông số kỹ thuật là mình có thể điều chỉnh được, mà nó sẽ còn cần một cái sự trải nghiệm thực tế cũng như là một cái thời gian các bạn rèn luyện trong nghề. Nếu mà có thời gian thì mình khuyên là các bạn có thể đến trải nghiệm tại những cái khu trưng bày nhà mẫu của các dự án bất động sản, hoặc là các bạn có thể đến những cái nhà hàng, khách sạn hoặc là resort để xem về cách họ set up ánh sáng cũng như là những cái đường nét, những cái phong cách thiết kế đồ nội thất ở trong thực tế, để từ đó mình có những cái trải nghiệm và đem vào cái khung hình của mình và làm cho những cái bức hình của mình có thể trở nên chân thật hơn, sát với thực tế hơn. Và kỹ năng thứ hai các bạn cần nắm đó sẽ là về teamwork. Khi các bạn làm trong những studio lớn về diễn họa kiến trúc thì các dự án mà các bạn làm sẽ là những cái dự án bất động sản với quy mô rất là rộng, cả ngàn hecta, và chắc chắn là một mình bạn sẽ không thể hoàn thành được những cái view rộng như vậy. Do đó là mình sẽ cần một team để có thể cùng nhau hoàn thành dự án đó. Thì khác với khi mà các bạn làm việc một mình chỉ làm trên một cái file không gian nhỏ, ví dụ như là một phòng khách hay là một phòng ngủ thôi, thì với những cái view rộng như vậy thì nó sẽ có rất là nhiều đối tượng và các bạn sẽ phải học được cách quản lý, sắp xếp về layer cũng như là cách làm sao để làm cho cái file của mình nhẹ nhất. Thì khi mà mình chuyển sang cho một cái bạn khác làm trong giai đoạn tiếp theo thì công việc nó vẫn sẽ trơn tru, và cũng như là mình sẽ phải học cách là trao đổi, giao tiếp với nhau làm sao để công việc của mình có thể được triển khai một cách tốt nhất. Và cuối cùng là thái độ. Thì cũng giống như bất kỳ công việc nào thì khi đi làm, công ty sẽ cần bạn là một người có trách nhiệm, tận tâm với công việc cũng như là đảm bảo được những cái deadline mà công ty đưa ra. Đặc biệt là đối với công việc diễn họa này thì chúng ta sẽ còn được yêu cầu về mức độ cẩn thận và tỉ mỉ trong từng đường nét, bởi vì yêu cầu của khách hàng sẽ rất là cao đối với những cái sản phẩm cuối cùng của mình. Tuy nhiên các bạn cũng cần phải chuẩn bị tinh thần là đây là một nghề mà các bạn sẽ phải chịu áp lực rất là nhiều, khi mà chúng ta phải vừa làm đẹp vừa phải làm nhanh để có thể đáp ứng cái deadline mà khách hàng đưa ra. Xong thì có một cái điểm mà mình học được trong cái quá trình làm nghề, đó là chúng ta sẽ phải luôn giữ một cái tinh thần lạc quan cũng như là đam mê, yêu thích với nghề. Thì chỉ cần có một cái tinh thần như vậy thì chúng ta có thể tìm hiểu và sáng tạo ra những cái mới, cái đẹp trong quá trình làm nghề của mình. Thì như vậy là các bạn sẽ thấy là công việc diễn họa viên thì nó sẽ không chỉ yêu cầu kiến thức về sử dụng phần mềm, mà nó còn sẽ yêu cầu những cái kiến thức tổng hợp rất là đa dạng từ nhiều lĩnh vực như là nhiếp ảnh, ánh sáng hay là cách phối màu. Trong quá trình đi làm thì các bạn cũng sẽ cần những cái kỹ năng mềm như là teamwork hay là quản lý thời gian, cũng như là một cái thái độ tinh thần lạc quan trong quá trình làm nghề. Mình hy vọng là thông qua video này thì các bạn có thể hiểu hơn về công việc diễn họa, cũng như là biết mình cần chuẩn bị những gì để có thể trở thành một cái diễn họa viên chuyên nghiệp trong ngành này. Nội dung video của mình đến đây sẽ kết thúc. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu các bạn muốn mình làm thêm về chủ đề nào trong những cái nội dung mình vừa đề cập thì các bạn có thể comment chi tiết bên dưới ha. Nếu thích video này thì các bạn hãy like, share và subscribe cho chúng mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.